Gươm rất là đẹp, buổi sáng rất là yên bình. Rất tiếc là chưa được vào, chưa mở cửa để vào đền Ngọc Sơn để lên cầu Thế Húc, nên là đành phải đứng lên đầu bắc của hồ để quay lại cái cầu Thế Húc. Cầu Thế Húc thanh bình và không có người, thật là cô đơn quá đi. Một cây cầu kiểu diễm biết mấy. Những người bạn quốc tế đang ngồi trò chuyện ngắm cảnh. Vâng, một bài hát về Hà Nội quá tuyệt vời. Xin bác một chút nhé.